sống nhà em sáng nay đỏ khi rực rỡ. Bà có đưa em cất bước theo chồng, tiếng nói tiếng cười vang đồng bờ sông. Chỉ có mình tôi đau lòng ngồi trên ghế chiều. Anh ơi, chiếc đò cưới chở em lòng lầy, kêu xa kết đầy hoa màu sắc sơ. Mà ngỡ như đứa em vào cõi ấm u huyền, hoặc chôn chặt đời em nơi bến khổ bên chồng. Nhìn cánh đông vui mà em tan nát cõi lòng. Em ơi, chiếc đò chở em chạy dùng dùng trên sông, chồng về bên khổ chung thân. Bên chồng em giàu nào có nghĩa có nhân, họ cưới em về là để thay thân cho người ân. Anh ơi, em về bên ấy chắc khổ sở chấp chồng, vì đang mang giọt máu hồng của ấp ban chiêu. Kịp có bài cho em hiểu rằng anh còn nghèo nào dám thưa với mẹ cha. Ghe chiêu còn bơi xa trăm miền Tây Đô, em đã dội lên đò cho vui lòng mẹ cha. Em ơi, mỗi lần ghe chiêu trở lại bờ sông lỡ nghe tiếng anh đâu, em nức nở lắm. Cuộc sống âu lo em tiểu tới bóng hình. Em thường lén chồng ôm con nhìn theo ghe chiếu, cho đến khi bóng anh khuất dần ở ngã ba sông. Em sống bên chồng mà hồn để tận bờ sông, hình anh ghé chiếu vẫn đắm hình trong tâm trí. Ghé chiếu dù lên đến muôn ngàn hải lý, trên sông nước bấm bền anh vẫn nhớ về em. Mỗi lần ghé về đến xóm nhà cô, anh lại nhớ cô áo bông hồn người tình cô năm xưa. Em đã bỏ bờ sóng lỡ rợp mát bóng dừa, qua bên sông bồi mấy năm rồi mình lần ghé chiếu trở lại bơ vơ trên dòng kênh lờ, mà anh ngỡ em đang đón anh bên bên sông bồi. Nhớ về em anh xúc động bồi hồi, xa nhau mấy năm rồi em gian dở tội nghiệp đứa con thơ. Mơ cha con đoàn tụ mà chưa có được, ghe chiếu vẫn còn xuôi ngược trên sông dài bảy ngàn. Chiếu nặng trên vai từng ngày dấn da, tâm tư rời rạc.
hiểu mà. Nhớ chợ quan tài anh qua dầm ngã bay, về nằm mãi mãi nơi mình hò hẹn ngày xưa. Nơi anh nằm yên nghỉ rợp mát bóng dừa, để anh nhìn nắng vui đùa đường em ra chờ. Để thấy con mình rạng rỡ cánh sánh đến trường, ngày hai lớp trong đường tắm hở mà chiếc mẫu chân. Anh ơi em sẽ dẫn con về dư đáng, tội nghiệp đưa con thơ ngày đứng cạnh quán tàn. Chiếu này anh dẫn bao ngày, tiền em không gánh dẫn.